ứng dụng học nấu ăn được ưa chuộng nhất Việt Nam, nhiều gợi ý công thức nấu ăn nhất, hướng dẫn chi tiết nhất, dễ dàng chia sẻ nhất. Feedy liệt kê nguyên liệu món ăn chuẩn tới từng định lượng, là cuốn sổ tay đi chợ cùng bạn. Nấu ăn không khó, nhờ có Feedy.